Chào mọi người nhé. Hôm nay thì mình sẽ sửa cái nồi Toshiba này. Nồi này thì anh khách thợ đã có gọi với mình là báo là con này đã chuyển 220 các bạn nhé. Đây, cái này mình xin bỏ cái phần thông tin của anh đi, thì YouTube nó quét là nó sẽ bắt xóa video ấy. Tình trạng nồi đã chuyển 220 này, đang sử dụng. Mang đến để kiểm tra thì thấy lỗ cầu chì nhá, chết sò, chết cầu diode hỏng cáp này. Thay xong có hiện tượng như trên này, anh có gọi thì báo là nó tít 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 nha các bạn nhé. Cái dòng này thì tít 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 là nó hỏng khuyển khá là nhiều nhá. Bản thân cái dòng này ấy, nó đã bị bệnh tít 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 rồi. Có thể là nó xông mát, và nó có thể nó bị lỗi vì xử lý nữa ấy. Mình gặp cũng khá nhiều rồi. Con này đã chuyển 220 nhá, anh ấy đã sửa rồi. Thì mình sẽ cắm 220 nhá. Đây là điện, đang điện 100 này, zin này, mình cắm 220 nhá. Cái này đã chuyển sang 220 rồi nên là mình sẽ cắm 220 đây. Rồi đã chuyển 220 này các bạn này. Mình cắm cái bóng chống trật xem thế nào đấy nhá. Đã lên này. Bấm bóng nhanh nhá. Tít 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 này. Đấy, chắc chắn là hiện tượng như thế. Đây mình đang cắm bóng chống trật nhá, bỏ xoang này. Bỏ xoang xem là nó có nhận không này. Con bấm lống nhanh các bạn nhé, mọi người nhé. Như này là vẫn tít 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 này, bình thường này, nếu mà khi mình bỏ xoang ra là nó sẽ lấu, phải lấu bình thường các bạn nhé. Đấy là cái kinh nghiệm của mình sửa thôi. Còn là mọi người các bác thợ khác thì em cũng không rõ đâu. Đây em cắm trực tiếp nhá. Cắm điện trực tiếp 220 này. Hủy này. Để chọn bật lấu nhanh nhá. Đấy, tít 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 này. Anh ấy đã thay sửa rồi. Thì chắc là khả năng là mình sẽ làm lại thôi. Phải làm lại hết các khối nhá các bạn nhá. Nhiều khi làm các khối các bác làm chưa được chuẩn thì nó sẽ cái bệnh không nhận nổi đấy. Mình chưa biết là như nào, mình sẽ tháo ra nhá. Cái này nó bóc mất hai cái dán ở đây rồi này. Mình bận nên mình nhận được 2-3 hôm rồi mà công việc nó bận quá nên là cũng chưa sờ được luôn. Nếu các bác gửi em chưa làm ngay được, thông cảm cho em nhé. Nhiều khi ở quê là sửa, nhiều khi sửa cả quạt cả các thứ, nói chung là sửa rất là nhiều thứ. Còn việc chính của em là sửa nồi cơm rồi. Đây, cái này em tháo ra em nhìn qua thì cáp này. Cáp này bác đã thay rồi. Khả năng thay cáp thì em cũng sẽ có thể em sẽ thay khác cáp khác. Vì nhiều khi cáp mới là nó vẫn bị nha các bạn nhé. Em sẽ tháo ra kiểm tra xem bo ở dưới này. Nồi đã được chuyển 220 nhá bạn nhá. Chứ không phải là còn zin nhá. Cái này cáp bé này khả năng con này 19 chân này. Này đúng không? Con cáp này 19 chân nhá. Mình sẽ tháo ra, mình sẽ cho mọi người xem là cái nồi đã chuyển điện 220. Quạt này các bạn gì này, lắp quạt ngược nha các bạn nhé. Lắp quạt ngược này thì nó cũng không liên quan đến cái phần tít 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 đâu. Có chăng là lắp quạt ngược thì chạy nó sẽ nóng và nhiều khi nó sẽ gây ra chết sò thôi. Phần Toshiba nếu mà các bạn chuyển chuẩn thì nhiệt nó cũng khá là mát, nhiều khi nó cũng không chết đâu. Dùng một thời gian dài thì khi nó om sò thì nó cũng sẽ chết thôi. Đây quạt nó lắp ngược này, mâm từ chuyển sang 220 này. Cái này thì đây chắc bác có thể là học trên mạng hoặc là đi học này. Cái kiểu này khả năng học trên mạng, có bác sẽ hướng dẫn là cắt nửa cái này, nên là tùy thôi. Khả năng em sẽ làm lại nhé các bạn nhé. Mạch quên không bắt ốc rồi. Ở đây nó có ốc để giữ mạch này các bạn này, nhìn này. Mình nhấc cái là nó sẽ tuột cả cái mạch này ra. Phần sau này có một cái ốc để nó giữ cố định này, khi tránh xê dịch nha. Xê dịch cái này là phần chạm
Vỏ này nhiều khi mà nó giò có chẳng hạn như nào đấy nó giật thì cũng khá là nguy hiểm nha. Chuyển 220 thì mình cũng không dám nói cái điều gì đấy làm ảnh hưởng, nhiều khi nó ảnh hưởng đến anh em chuyên làm chuyển điện. Chuyển điện thì các bác làm tốt thì nó cũng ok thôi, vì em đã từng làm chuyển điện rồi. Phải có các bác phải chọn cái địa điểm nó uy tín, người ta làm lâu năm người ta sẽ đúc rút cái kinh nghiệm rồi người ta bán ra, người ta sẽ cải thiện cái chất lượng chuyển điện nhá. Nhưng con này cắm không nên nguồn, khả năng hết pin này. Trước tiên là hết pin này. Sò cái này chạy F25L1203 này, sò này chạy nóng lắm các bạn nhá. Sò này không nên thay sò này đâu. Cái này lắn cái này phần này là phần ủ này. Ủ này lắn bằng lửa bán kỳ cho các bạn nhé. Lửa bán kỳ này thì nhiệt ủ sẽ là nóng nhá, khá là ảnh hưởng đây. Ốc ở đây còn có 2 con ốc ở đây, bắt cái tản nhiệt này cũng không bắt này. Đó, cơ bản thì khả năng là mình sẽ phải làm lại hết rồi các bạn. Ốc này, câu này 270 này. Tụ này 0.15 này, tụ 5 mi này. Cắt con bảo vệ đi nha, bảo vệ. Tụ lọc nguồn 2 mi này. Đây đã sửa một số rồi này. Chết công suất này. Đây các bạn nhìn này. Chết công suất để thay rồi nhá. Thay khối công suất rồi này. Nhìn qua đây đã thay IC lái TA8316 này. Tít để có thể là cái khối nguồn nó đang có vấn đề nhá. Mình sẽ nhìn như này là cái thông số này thì khác mấy mình làm. Mình cũng có thể theo cái thông số này mình làm được. Cái này thì mình sửa theo họ nhé. Hay là mọi người thích xem cái cách mình chuyển điện theo cái cách phương pháp của mình nhỉ. Này mình sẽ trao đổi một chút với khách hàng đây. Đây mình vừa trao đổi với anh khách thợ xong. Này cái phần này nó cũng đang bị bẻ này. Này cơ bản là cái chuyển điện 220 thì cái lồi Toshiba là trong những cái hãng lồi dễ chuyển điện nhất các bạn nhé. Thông số thì nó cũng như các hãng khác thôi, phải là chuyển những cái phần nào thì sẽ ok hết rồi các bạn. Đây là tụ lọc nguồn này, đã xử lý này. Đây tụ lọc nguồn phần mạch cộng hưởng này. Đây là tụ cộng hưởng này, 0.15 nhá. Đây là 0.15 này, tụ 5 mi này. Đây tụ 2 mi, tụ lọc nguồn AC đầu vào này. Đây là R32 họ đang để 270 này. R25 này, con này đang nối tiếp một con chở 20. Thường nếu mà lồi nó tít này thì ở điện sin 100 thì mình sẽ thử khiển nhá các bạn nhé. Cái chỗ này là không rõ là tại sao là khi lại đấu một con diode không biết là 4148 hay là con Zenler đây. Zenler ở đây ở cái chân con bơm hút chân không nha các bạn nhé. Mình không rõ là tại sao là bác ấy đã đấu vào đây. Cái này thì mình sẽ làm lại hết nhé. Bệnh tít này
Đây bác ấy sửa, bác ấy thay hết rồi. Mà cái con 25L120 này chạy nó cũng khá là nóng nên mình cũng sẽ làm lại nhá. Và làm lại mình nhỉ, xử lý lại hết các khối nhá. Cái này chuyển 220 thì chắc là cũng nhiều bác cũng đã làm rồi. Rồi Toshiba nó cũng không khó đâu. Đầu tiên thì mình sẽ thay cái sò khác nhé. Sò khác thì cũng tháo lại cái cầu đi cái đốt để đẩy cái tản nhiệt nó ra đúng lỗ nha các bạn nhé. Đây có hai cái lỗ này mà chắc các bác mất ốc của bạn ấy co vào đây này nên là nó cũng không đúng, còn đúng vị trí như ban đầu đâu các bạn ạ. Ốc này là ốc của nó ốc dạng ren của nó mịn nhé, không phải dạng xoắn này đâu. Đầu tiên mình sẽ làm lại khối công suất nhé. Mình đang làm thì có khách trên thành phố Bắc Ninh xuống nên là mình gác lại cái nồi này. Và sau đó thì mình lại người tối thì nó ho đây. Mệt thế là lại nghỉ đây. Này như cũng không phải ốc của nó này các bạn này. Lắp cũng ngược này. Lắp lại cánh là mình sẽ đi xử lý cái mạch nha. Cái này thì mình sẽ thay lại sò nha các bạn nhé. Thay sò khác cho nó mát này. Này họng nó không được tốt nên là nghe không rõ này, các bạn có thông cảm cho mình nhé. Mình sẽ cố gắng dùng cái phần mềm này mình chỉnh được cái âm thanh cho nó dễ nghe hơn. Quay bằng cái điện thoại cùi nên là nó sẽ không bằng cái máy quay. Những cái mạch mà chuyển điện 220 thì các bạn nên ưu tiên dùng những cái sò H30R nha các bạn nhé. Hôm qua mình xử lý cái cáp này là mình chỉnh cái nhiệt này nó thấp xuống thế này, hàn ở sao nó không ăn. Đây mình hàn thì thường mình để khoảng 360 đến 400 độ nha các bạn nhé. Hàn nó làm nó quen này. Hàn nhiệt độ nó thấp quá làm nó lâu. Lâu lắm rồi mình cũng không chuyển điện con nào cả. Đợt này nó kiểu hàn mùa hè đến thì quạt quậy nhiều mà. Nó hút tiếc này nó có vấn đề này. Phải lấy cái hút tiếc khác này. Lúc nào trong tay cũng phải cái hút tiếc các bạn. Cái cầu diode này mình sẽ hàn lại nhé. Ở đoạn đầu video thì mình cũng có nói đến các bạn để đẩy cái tản nhiệt ra đúng lỗ nha các bạn nhé. Đây bác thợ trước thì không rõ bác thợ trước hàn hay là do bác thợ đầu tiên chuyển điện để cái phần này nó bị ốc nó mất rồi, nó lệch hết rồi nên là mình phải xử lý lại. Phần nồi Toshiba thì nó tối ưu được nhiệt nên là nhiều khi chuyển điện cũng chưa chuẩn, nhưng mà nhiệt nó không cao nên là sò nó chạy nó vẫn cứ ok. Đa số các nồi mà chuyển điện này thì nhiệt nó khống chế nó khoảng cao nhất con nào cao khoảng 45 độ các bạn ạ. Nhiều khi các bác không chuyên thì các bạn không kẹp nhiệt nữa, không để ý đâu. Cứ chuyển điện này sao thấy nó chạy được là được. Nhiều khi nó là như thế.
Đây mình sẽ giữ lại cái cầu diode nhá. Cầu này cầu diode khi mình chuyển điện thì mà các bạn giữ nguyên được nhá. Cầu 15A chạy điện 220 thoải mái thôi. Nhưng mà dùng con FGA 25D120 này thì chạy nó sẽ nóng hơn nhá. Đây sò đây, sò gì này các bạn không đút gen được thì các bạn cứ bẻ nó ra ngoài để nó xa cái tấm tản nhiệt ra. Đây mình bẻ lại chân này, làm lại chân này để cho cái phần tản nhiệt nó bắt ốc nó chuẩn nhé. Đây ốc này, đây ốc này có hai con ốc gen đây mình sẽ lấy hai con ốc nhé. Đây hai con ốc này là họ đã mang họ bắt chân của, đây mình lấy một con ốc này, sau mình sẽ lấy con ốc khác. Đó, thế là nó sẽ chuẩn này. Tiếp theo mình sẽ thay lại sò nha các bạn nhé. H30R1353 đây các bạn này. Thay sò tháo máy này. Các bạn thay được sò H30R1603 thì càng ok. Thường là những cái nồi tô chuyển 2.2 thì họ đều dùng H30R1602 nhé. 62, 603 mình cũng không để ý đâu. Đầu nó ra 1600V. Nhiều bạn bảo dùng sao nó, tôi dùng 1200 cũng chạy thoải mái, mà thực ra thì 1200 cũng chạy thoải mái các bạn nhé. Nhưng họ nhà sản xuất thì họ cũng tính thôi, nó có những cái thời điểm nào đấy nó sẽ chịu một cái điện áp rất là cao nhé. Họ phải nghiên cứu thôi, nên là thử nghiệm rồi, nên là không có chuyện họ làm thừa đâu. Các bạn va nhiều các bạn thấy là họ toàn dùng H30R1602 này. Nên là con này 1 lít thì dùng H30R1353 thì cũng khá là ok nhé. 1350V cũng thoải mái thôi. Đây phần này nó bị bong chân, thì mình sẽ cạo cái chân này nhá. Cạo cái chân này để bắt cái phần chân IGBT này xuống nhé. Đèn nó hơi cao, nó hơi chói các bạn này. Để zoom to một chút cho các bạn dễ nhìn. Ông lại bảo mình làm mình chả thấy zoom nó gần điện thoại nó cùi, nên là zoom nó cũng không được nét. Các bác thông cảm nhé. Em nó cũng không phải việc chính của em sửa lời cơm, nhưng cũng không phải làm YouTuber này, nên là cũng không có tiền để đầu tư quay video. Mình đây là làm cái video để vừa giao lưu với mọi người và chia sẻ với mọi người thôi. Các bác nào mà thấy không hợp thì có thể chuyển kênh nhé. Không vào thì lại sau lại thả dislike video cho em, đã không like cho em rồi lại còn thả dislike nữa, thì là video nó lại không được đề xuất, thì nhiều bác không muốn xem thì cũng không xem được. Thuật toán YouTube giờ nó là thế đấy, nên là nhiều khi ngoài xã hội bây giờ cũng thế, muốn vùi dập ai thì cứ đánh 1 sao, nhiều khi cũng tội, chưa biết đúng sai đâu mà
cứ theo tâm lý đám đông này, cứ đổ hết trách nhiệm cho người ta. Đây là nó khách hàng đã dùng, thấy hỏi là khách hàng đã dùng khoảng 3-5 năm rồi, nên là các bạn cứ là sửa theo zin thôi. Còn mình sửa thì mình chuyển điện, mình sẽ dùng cái thông số khác nha các bạn nhé. Mình sẽ kiểm tra cầu chì nhé, cầu chì xem họ đã thay cầu chì nó hợp lý chưa. 20A. Khi mình chuyển sang 2.2 thì các bạn nên dùng cái cầu chì 10A thôi nhá, 12A thôi, để tránh cái tình trạng mà đã chết công suất rồi cầu chì nó không lỗ nhá. Lỗ sẽ cắm vào nó sẽ nhảy át đấy. Đây là trong tình trạng con này cũng thế này. Cắm đây là chết sò lên là cầu chì thì không lỗ, nên là cứ cắm vào nó nhảy át. Đây mình sẽ thay, các bạn có thể thay 10 nhá, 10 hoặc 12A thôi. Đây mình cầu chì 10A này các bạn này. Đây cầu chì 10A là đã ok rồi, tại vì mình va chạm cũng khá là nhiều cái lồi điện 220 của hãng Toshiba này, họ dùng cầu chì 10A nhé. Các bạn mà dùng cái cầu chì thấp quá thì nhiều khi nó chỉ cần hơi xông một chút là nó đã sợ đứt cầu chì rồi. Đấy là trường hợp đấy là đứt theo cái kiểu, đúng theo kiểu đứt tự nhiên đấy. Ngay cả đơn cái bo nguyên bản này, các bạn tại sao mà họ dùng cái cầu chì 20A này mà sao không dùng như hãng khác dùng 15A? Có lý do hết nhá. Đấy, mình thay lại rồi. Các bạn dùng những cái tụ CG này. Đây mình đây quay các bạn, cái tụ CG là những cái tụ rất là rẻ tiền nha các bạn nhé. Nó không xịn như cái tụ BM này đâu. Đây họ dùng cái tụ này cũng tụ cộng hưởng BM này. Cái này chết sò thì mình sẽ check qua cái con tụ cộng hưởng song song với mâm từ này nha các bạn nhé. Song song mâm từ này họ đang thay là 0,15 này, 154 đấy. Các bạn mà dùng lắp tụ kẹo nó sẽ là giá trị 154 nhá. Còn trên tụ này nó ghi 0.15 này. Mình sẽ hút sạch chân và mình sẽ đo cho các bạn xem. Đây là hai con giá trị R1 và R40, họ đang dùng con 330k nhé các bạn nha. Đây là cam vàng này. Đấy. Đây là R1 R. Đấy, các bạn có thể tham khảo cái thông số của cái bác thợ trước nhé. Các bạn nhìn này, các bạn có thể chuyển sang 2.2 rồi. Nhiều bác nghĩ là cái nồi cơm nó chạy điện rất là cao mà không chuyển được 220 nhé. Con tụ này còn giá trị 147 này. 147 thì cũng ok, không vấn đề gì đâu các bạn ạ. Nó sai số cộng trừ 5%. Cái này thì mình có thể lắp cái tụ 0.12 cũng được. Nó sẽ công suất nấu nó sẽ khác nhé, nó sẽ thay đổi đây các bạn.
0.12 theo cái kinh nghiệm của mình hình như là các bạn lắp tụ càng thấp thì như 0,1 thì công suất nó sẽ cao hơn. Lâu lắm mình không chuyển điện này, làm cho khi mình phải bỏ sổ ra. Từ cái đợt nó hỏng máy tính hay là mình cũng không quan tâm những cái thông số chuẩn nên mình cũng không mấy khi mình nói chung là lâu lắm mình cũng không chuyển điện. Cái công việc chính của mình sửa nồi điện 100 là cũng khá là nhiều rồi, chiếm hết những cái thời gian mình sửa rồi, nên là trước mình có em trai phụ nữa nên là mình có thời gian mình cho nó bóc tách mâm từ xử lý cho mình để mình chuyển 2.2, nên là giờ làm có một mình đấy nên là công việc nó bận rộn nên là cũng không còn chuyển điện như trước nữa. Con này tụ 5 mi nhá, mình làm thì mình check kiểm tra đây, tra tổng thể đây. Bốn trên 9 này, ok các bạn nhá. Cái này mà tụ này mà hỏng thì các bạn cứ thay tụ 5 như cũ nha, các bạn mà thay tụ 6 hoặc tụ 4 là cái giá trị công suất là nó sẽ khác đấy, nên là nó sẽ ảnh hưởng đấy. Đây là các bạn nhìn này, đây là họ đã thay một số thông số như R24 này, R24 thành 15. Lâu xanh, lâu xanh đen hình như là 150 hay sao nhỉ, giá trị 150 trong con này nó lại họ lại thay nhỉ. Mình đo giá trị ở trên mạch cho nó là bao nhiêu này. Một 150 ohm thì phải. Con này zin của nó 150 ohm mà. 15 ohm này. R4 là họ đang dùng cái con 24 ohm nha các bạn nha. Đây con diode này họ cũng đã thay rồi này. Đây các bạn có thể nhìn tham khảo nha, mình zoom thì cho các bạn nhìn nó tham khảo. Cái phần này không phải là cái bài mình hướng dẫn chuyển điện nên là các bạn có nhìn cái thông số các bạn chuyển điện các bạn tham khảo này. Đây cái con tụ bảo vệ này thì mình thường là mình sẽ thay cái tụ bảo vệ vào nhá. Tụ bảo vệ 471 đấy các bạn ạ. Chứ không mình không cắt đi bỏ đi đâu. Vì nhiều khi nó nồi cơm nó gặp cái tình trạng là sét đánh hay là những cái tình trạng quá áp, nó điện áp nó cao hơn nha, thì mà các bạn có thể không phải bảo hành nha. Đây mình kiểm tra sơ qua. Đây các bạn nhìn tham khảo đây này, họ dùng con chở 100 ohm này, mình nhìn qua đúng 100 ohm rồi. Đây 100 ohm các bạn này. Giọng nó bắt đầu khác khác rồi. Hình như là các bác thợ gửi lời cho mình, hình như bác cũng xem kênh YouTube của mình nên là mình cố gắng mình quay cho các bác. Nhiều khi làm em cũng không thể quay hết cho các bác được đâu, vì nhiều khi công việc nó bận, em đang mỏi nên là nhiều khi làm nó giờ cái tầm này việc nó cũng ổn rồi nên là ngồi vừa nói chuyện với các bác mà vừa quay cho các bác xem. Con TA8316 này, mình sờ đây nó có hiện tượng lung lay lắm nha các bạn nhé, không rõ là nó có cụt chân hay như nào này, các bạn nhìn này. Cái này đo thì thực ra nhiều con nó chết trong cái tình trạng nhiều kiểu chết lắm, mình làm thì cũng gặp khá là nhiều rồi. TA8316 này chết nhiều kiểu lắm các bạn.
Có con nó sẽ xông chân 1 với chân 4, con nó sẽ dò những cái con lái ấy, giống kiểu như dạng 8050 ở bên trong ấy. Mình đo các thông số nó khác nhiều khi thay vào nó vẫn cứ bùm ấy các bạn. Đây con này mình thấy nó lung lay chân này, mình cũng thay con khác này. Con này hình như là bây giờ trên trang linh kiện chất lượng họ bán này 60 mấy nghìn một con này các bạn ạ. Này cụt trần này. Đấy. Mình lắp vào mình thấy nó hơi lung lay mình kiểm tra đây. Cũng có thể là nó đã gãy chân rồi nên là bác cái test là nó test nó ở cái dạng tít có thể nó đang lỗi con này. Hoặc là lúc mình chạm đây nó lung lay nên mình hút này nó cũng gãy mất chân luôn này các bạn ạ. Đây này, nên là mình sẽ thay luôn nha các bạn nhé. Đây là con IC lái TA8316 mới nhé bạn nhé. Nhiều khi tháo máy gặp phải cái con nó lỗi là thay sò và nó cũng chết đấy. Nhiều bác có hỏi là em có nhận sửa lồi không thì em xin thưa là có nha các bạn nhé. Em sửa toàn quốc này. Em sửa nhiều năm toàn quốc này. Em lập kênh YouTube này là cũng theo đề xuất của có khách họ ở gần đấy. Gần họ bảo ở gần bao năm mà cũng không biết, mọi khi cứ phải mang ra Hà Nội. Nên là cũng khuyên mình lập kênh YouTube. Nhiều khi có khách gần họ xem YouTube họ biết được rồi, họ đỡ phải mang đi xa. Em thì thời gian này sửa cũng không nhiều đâu. Nên là có lúc thì quay được, có lúc nhiều cái video nó lại dính nhạc hàng xóm mở hoặc là nọ kia, nên là nhiều khi cũng không có thời gian cắt ghép này đăng. Đây con này là bơm chân không này. Cái này là khóa cuộn hút này. Phần này là phần cảm biến và phần cầu chì nhiệt đáy lồi các bạn nhé. Thay cơ bản rồi thì mình sẽ cắm vào, mình sẽ xem cái mức điện áp nhé. Kiểm tra cái điện áp, mức điện áp xem nó cơ bản nó sẽ đã ok chưa. Hai trận điện 220 nha các bạn nhé. Các bạn xem trên video thì thường là nói chung là video nào cũng thế thôi, ai cũng sẽ cắt bớt thôi. Cứ quay đủ như kiểu của mình thì xem nhiều khi mình thì thực ra mình nhiều lúc mình cũng dừng đấy để giảm bớt cái thời gian dung lượng quay lên này. Chứ video mà để sửa hoàn thiện nhiều thứ thì nó lắp ráp các thứ là nó rất mất nhiều thời gian đấy các bạn nhé. Đây mình sẽ cắm nguồn này, đo nhé. Đồng hồ lại rồi trứng này, cắm điện 220 các bạn này. Đây mình đo điện AC cho các bạn thấy này, 220 này. Rồi, hơi che đồng hồ tí đây. Đây 220 này. Đấy, chỗ mình điện 244V này. Nếu mà lồi này có nhược điểm lỗi cái lỗi tít là lỗi có thể là do điện áp nha các bạn nhé. Mình mà sửa đến 246V mà cái mạch này nó chạy ok này thì là bác này chuyển điện này cũng khá. Đây mình chưa đấu tắt cầu chì nhiệt đáy nồi này, nên là nó chưa có điện cấp vào đấy. Đây các bạn nhìn này, một cái TH này thì mình sẽ đấu cái cầu chì ở bên cạnh này. Các bạn chú ý nhá, nhớ khi mình
hàn đấu tắt như này, nhưng mà khi mình lắp vào nhá, nhớ nhả mối hàn đây nhá. Mình đã nói chi tiết thế này mà nhiều bác không làm được thì mình cũng chịu thôi. Hoặc là bác nào mà thấy dài dòng thì có thể tìm kênh khác nhé. Nhiều khi đã video đăng lên mà nhiều bác nói không biết gì về mạch, cũng khá là buồn đấy. Đây là 19,42V này. Điện áp có vẻ nó cũng hơi thấp này. Đo xem có 5,8V này. Con này khả năng nó sẽ chạy được điện 246V của mình nhá. Mình không thấy hiện giờ nên mình sẽ thay pin luôn cho khách hàng nhé. Con này là đang hết pin này. Thường là video mình làm nên cũng không theo cái trình tự sửa chữa đâu, nên là nhiều bác xem có khi không chú ý xem lại, có khi không hiểu đâu. Bình thường thì mình làm theo quy trình thì mình tháo ra, mình thấy cầu chì đứt thì mình thay cầu chì, chưa cắm vội, mình thay các thông số khác rồi mình cắm thôi. Còn nói chung là các bác làm quen rồi thì các bác sẽ thay theo ý của mình nhé. Đây mình sẽ thay pin nhé. Thay pin các bác không có chân giống thì các bác cứ làm theo em là bác đỡ phải vừa nhổ dưới mà vẫn ok nhá. Cái này bác thở trước này, R25 đang đẩy giá trị 440k nhá. R32 là 270k đấy, các bạn có thể tham khảo nhé. Mình sẽ cắm vào, mình sẽ test này. Dây này nó hơi cái phần này, dây này cho tí mình phải xử lý lại này. Rút ra rút vào nhiều này, lát hết này. Bỏ cái dây này ra, sau tí mình xử lý lại, chứ không là đang cắm này nó lại te điện ra thì nhiều khi nguy hiểm các bạn nhé. Cái việc chính của mình này là phải bảo vệ an toàn của mình đã. Làm mà không có tiền để hưởng thì không có sức khỏe để hưởng thì cũng không làm gì được. Đây, cắm dây nguồn của mình. Son này như là cũng không phải son của nó nhé các bạn nhé. Son nó là cái son dày cơ. Son mỏng này khả năng là nó cũng bắt từ nó cũng không chuẩn này. Đấy, nên nhiều khi các bạn chuyển điện thì các bạn phải chú ý nhé. Son chuẩn chỉ không là nhiều khi khách hàng khi họ đổi son đổi lồi nào khi nó sẽ bắt xung ra cái tần số nó son nó không chuẩn, nên là có khi thay cái son phát này mình lại chết sò, mình bảo hành ngoan này các bạn ạ. Mình sẽ lấy khiển mình test cho các bạn nhé. Đây là cáp thì bác thợ trước cũng thay rồi. Mình nhìn nên nó cũng không được ổn lắm đâu. Các bạn không nên cuốn kiểu này để nó bóp đầu cái chỗ này vào nhé, như kiểu thắt cổ chai này, không ổn đâu. Sẽ tháo ra, mình sẽ lấy cái khiển này ra nhé. Và bác thợ nhìn nhé, chỗ này là bị bể này, em không rõ là bị bể trước hay là sau đâu. Sau em sẽ xử lý cho bác nhé. Là bể cái chỗ cái quai này. Đây em tháo ra này. Cáp này em sẽ thay mới nhá. Đây, các bạn nhìn này. Bác thợ tháo ra có chú ý nhá. Cái này nó màu đen này, các bạn vụt nó đi nhá. Nó hút lo nước rồi đấy. Mình thay nó đi thôi. Cáp này mình sẽ bỏ đi. Sẽ lấy cái khiển này ra để test để các bạn nhìn nó dễ nhìn. Các bạn tháo cái
chân mà có cái rắc có cái công tắc này nhá, công tắc này nó sẽ báo cho cái vi xử lý biết rằng là lồi nó đã đóng rồi nhá, lắp lồi nó đã đóng ấy, đã đóng thì nó sẽ chạy hút được chân không đấy. Còn trong quá trình mình thử thì mình hàn đấu tắt lại nhá. Sẽ cắt cáp này, cái này cáp mà đời 19 chân nhá, 19 chân là đời VRD, VRD đấy, VRF này. Mình đã cắt một cái cáp mới nhá, cắm cáp và khiển và kết nối với bo công suất này. Đây. Các bạn cắt làm sao cho nó vừa khít nhá, để tránh cái tình trạng mình cắm là nó bị lệch chân, là nhiều khi cắm thế thôi cũng chết vì xử lý đấy. Đã có nguồn 5,8V này, hơi cao một chút thôi, không ảnh hưởng gì đâu. Cấp nguồn này đã lên này. Đấy. Giờ các bạn nhấc lồi ra này, nếu mà nó không có hiện tượng tít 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 nữa là ok nhá. Ồ, vẫn đang lỗi ở đầu rồi. Bình thường khi mình nhấc xoong này ra thì nó phải chạy nha các bạn nhá. Có thể nó đang bị lỗi điện áp đấy, có thể là mình sẽ chỉnh cắm trực tiếp này. Đây. Vẫn chưa hết hoàn toàn đâu. Có vẻ gì đó không ổn này. Các bạn nhìn là mình đã thay pin nhá. Thay pin mà không thấy cái khiển này nó lưu pin nhá. Mình check kiểm tra xem nó có vỡ khiển hay gì không. Mình định bật đây nhưng mà mình thấy nó có cái điểm rồi đó, nó chưa ổn này. Bình thường mình thay pin này, cắm cáp vào này thì nó phải hiện tất cả những các số ở trên màn hình này. Hiện tại là nó không hiện nha các bạn nhé. Cáp này mình đã thay cáp mới rồi này. Có thể cái con khiển này đang bị lỗi nhé. Lỗi thật sự nhá. Hoặc là chính cái bo công suất này đang bị lỗi. Còn pin đây, pin này mình thay này. Đo lại pin này. Ô, bị sụt đây các bạn này. Thì là cái mạch này có vấn đề rồi. Mình phải kiểm tra lại đây. Để lắp pin vào mà nó ăn pin nhá. Ăn pin thì có phải mạch nó bị lỗi đấy, nó đang chập ở dưới đây. Nhiều khi có những cái nó rất đơn giản thôi nhưng mà nó sẽ quyết định đến cái vấn đề là nó bị lỗi nhá. Đây mình sẽ check kiểm tra xem nó đang bị lỗi ở chỗ nào. Đây mình sẽ đo lại các bạn xem nhá. Lúc đấy nó đo có 1 mấy đây. Giờ đo nó hồi lại 2,6V này các bạn này. Đó. Có thể đâu đó nó đang bị lỗi cái mạch pin này. Nên là nhiều khi cắm mà các bạn không thấy nó lên pin là các bạn phải xem lại. Cái này, kinh nghiệm này thì thực ra cũng chả ai bảo cho đâu. Làm thì các bạn sẽ tự đúc rút ra cái kinh nghiệm này. Mình sẽ check lại qua này xem nó đang bị ở đâu mà nó lại hết pin rồi. Pin mới cắm nhá, để xem là nó có hồi lại chút nào không. Cái đồng hồ này nó bắt đầu có vấn đề rồi. Đây các bạn nhìn này, nó lên 2,7 đây này, pin nó hồi một chút này.
Mình sẽ dò xử lý cái phần mạch pin nha các bạn nhé. Đây là một cái bo zin nhá, mình vừa mới tháo ở cái lồi, mình cũng vừa sửa xong đấy. Sửa xong để mình test khiển cho các bạn xem nhá. Tại vì mình cắm vào cái mạch khiển là mình thấy pin nó đã ăn đấy. Đây là các bạn này, cái này mình cắm là trên khiển khiển zin của nó là nó vẫn lên nhá. Đây mình cắm lên này. Có lên nha các bạn nhá. Đo áp này. Không sập này. Trong khi đó mình cắm trên cái bo, trên cái bo này các bạn này. Trên cái bo này thì mình cắm nó sẽ sụt nhé các bạn nhé. Đây mình đo cho các bạn này. Đo pin này. 3,3V này. Này 3,34V này. Cắm là không hề lên nhá. Không hề lên pin này. Đo bị sụt này. Còn có 1,75 này. Đấy, mình rút ra luôn không nó lại sinh ra hết pin nhá. Đây có một cái điểm là mình cũng vừa phát hiện ra và mình đã tách ra này nhé các bạn nhé. Đây bác thợ trước bác hàn ra này. Để đây nha các bạn nhé. Cái điểm này, bác cái hàn điểm này mấy cái điểm này vào với nhau. Mà trong khi thực ra cái bo chuẩn của nó không có cái liên quan gì đâu nha các bạn nhé. Đây mình xoay ngược này các bạn thấy đây. Đấy. Và cái bo thực tế của nó, bo thực tế đây, bo zin này. Bo zin này. Mình đã phải gậy cái con chở R31 này lên nhá. Để mình đo nhá. Mình xoay ngược lại thì hai cái điểm này không hề thông nhau đâu các bạn nhá. Nên là không được hàn hai cái điểm này vào với nhau nhá. Đây. Bạn nhìn thấy không ạ? Hai cái điểm này này. Cái điểm này không hề đứt thông với nhau nhá. Các bạn có thể đo thông mạch này. Đây mình đo thông mạch nhá. Các bạn nhìn nó hơi khó đây, mình đo này. Không hề thông đâu nha các bạn nhá. Nên là cái việc của các bác hàn nó vào với nhau hai điểm này là không được đâu nhá. Mạch zin đấy các bạn xoay ngược lại là nó không có cái điểm nào ở giữa đâu nhá. Là cái con chở này nó nối về đây này. Mình cũng nhiều khi mình cũng thắc mắc là tại sao nó có một con chở nối vào đây, chả giải quyết cái vấn đề gì cả. Đây mình khi nhấc ra nhá, mình cắm cáp là các bạn xem này. Nó mạch pin nó vẫn cứ lên nhá. Đây này. Này mạch pin lên này. Trước đây mình cũng đã dò rồi mà không hiểu tại sao nữa. Sau này nó có thừa một con cái linh kiện này ở đây được. Nó không về mát, nó không về gì nha các bạn nhé. Và các bạn hàn chập cái này vào nhau thì nó sẽ đổ thẳng về cái chân này này. Cái chân của cái con điều khiển chân quạt này. Là nó gây sụt áp luôn đấy. Nên là cái việc các bác hàn đấy là các bạn phải xem lại nhé. Các bác nào làm ở đấy mà có lỡ hàn vào cho nó mất áp thì các bạn nhả ra nhé. Hai cái chân này nó cạnh nhau mà nó đo cái chân này nó không đi thông đi đâu cả. Nên các bạn có hàn vào thì các bạn sẽ không giải quyết cái vấn đề gì đâu. Quay trở lại với cái này là mình sẽ phải xử lý cái mạch pin này nó ok thì mình cắm à. Sau khi mình thay pin khác này và không hàn nhả cái chân này ra nhá. Cái chân mà mình vừa chỉ cho mọi người ấy. Đấy, bỏ cái con chở đi. Cái chân này con chở này nó chở R31 này. Thực ra nó chả đi đâu cả. Chả giải quyết được cái vấn đề gì đâu. Mình cứ để nó ở đây thôi. Các bạn hàn hai cái này vào thì nó sẽ sụt áp nhá. Đây, mình ví dụ các bạn thấy này. Đấy. Đây là mình sẽ zoom lại các bạn nhìn màn hình này. Nhìn màn hình nhá, đây nhá. Màn hình nó đang có này.
Đây mình cầm lên cho các bạn nhìn thấy gần để cho nó dễ này. Đây đang có đây nhá. Đây mình chập vào cái chỗ này hàn bạn nhá. Đây này, bạn nhìn thấy đồng hồ mất này. Đấy, mất luôn này. Nó bị reset này. Đấy. Bác thợ chú ý nhá, cái chỗ này không phải hàn hai cái điểm này vào nhau đâu nhá. Em nhìn thấy có bất thường nên là em đã bỏ ra thay pin, mà thay pin lại thấy nó hết, nó sụt, nó hết mà nó không lên. Cũng rất may là cũng check ra, thấy có điều bất thường là may là em cũng có kinh nghiệm nên em xử lý được, không lại đi mất cục pin nữa mà cũng không biết tại sao thì này. Nó theo xử lý xong cái phần pin nhá, về cái phần nó lấu nữa, cắm test này xem nó có còn tít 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 không. Vì chọc cái chân này, chân này nó sẽ đi vào cái chân của cái con chan điều khiển quạt này. Có thể cũng chính vì nguyên nhân đấy là nó cũng gây tít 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 nhá. Nó giảm cái, nó làm cho sụt cái nguồn của cái nguồn 19V 12V 20V xuống lại, là nó khi ra nó xung, nó không có đủ điều kiện thì nó phát xung này. Đấy nên là cắm vào. Đấy, khi thay pin mà mình không thấy nó khác thường, bất thường là mình không có kinh nghiệm, không có trải nghiệm thì nhiều khi xử lý nó sẽ lặng này, càng lặng đấy. Đây mình sẽ bật lên này. Đấy, sẽ đây bấm này. Đấy, khi có lồi nha, bỏ lồi ra này, vẫn tít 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 này. Đấy, vẫn chưa ok đâu, bỏ lồi vào này, cắm điện trực tiếp nhá. Bật nóng nhanh này. Đấy, khả năng nó vẫn chưa ok đâu. Mình sẽ chỉnh cái mức điện áp này xuống nhá. Điện áp này xuống 220 này để test xem nó có bị lỗi điện áp hay là trên mạch này đang bị lỗi nha các bạn nhé. Đây các bạn nhìn đồng hồ này, đây là 231V nhá. Sẽ cắm này, bấm nấu nhá. Đấy, khi không có lỗi, khi có lỗi này, khi không có lỗi này, vậy là khả năng là cái phần lỗi điện áp là nó có thể nó không lỗi phần điện áp nhá. Đấy, có lỗi này. Vậy là mình sẽ chỉnh sang cái phần khác nhé, kiểm tra lại phần khác nhé. Điện áp nó vẫn là 230, mình sẽ chỉnh xuống 220 cho mọi người xem này, xem nó có bị lỗi tiếp không. Đây điện áp sau khi mình sẽ điều chỉnh này, 218V này. Mình sẽ cắm trực tiếp luôn này. Bấm nút nhanh nhá. Đó, đây điện áp chuẩn này, nó vẫn bị tít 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 nhá. Thì là xong phần điện áp nhá. Gọi điện áp coi như là ok nhá các bạn nhá. Mình sẽ xử lý tiếp nhá. Đã mất công là lấy bo công suất của cái con lồi sống nhá, thì mình cũng test luôn khiển này. Test luôn là lấy khiển sống nhá. Khiển sống để test luôn nhá các bạn nhá. Cái khiển đang sống là test cho nó chuẩn xác luôn này. Cấp nguồn này. Điện ra 224V này. Chạy luôn này các bạn này. Nhấc ra này. Đấy, mình nhấc xong lên là bấm cái này là nó không chạy này. Tít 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 títตัวnày các bạn. Chọn nấu nhanh nhá.
Đấy, nó ngắt luôn đấy. Còn cho xoong này. Đấy, có xoong nó nháy một cái là nó chạy, nó đóng công suất này các bạn này. Đấy, có hiện tượng là chạy cái này đóng, nó bị sập nguồn này là nó ngắt luôn này. Báo F04 này. Chưa cắm cảm biến trên lắp đấy các bạn ạ. Báo F04 này. Về khả năng cao con này sẽ bị lỗi vi xử lý rồi các bạn ạ. Mình cắm cái cảm biến vào mình để mình test này. Nếu mà chạy nữa là con này bị lỗi vi xử lý rồi nha. Đúng với cái câu từ đầu video mình nói ấy, là cái nồi này nó rất dễ bị chết vi xử lý. Cái nồi này nó bị tít là lỗi vi xử lý khá là nhiều. Đây là nó đang bị F04 này, thì mình chưa cắm cảm biến đấy các bạn ạ. Mình vừa nó nhanh này. Đấy, đã cắm cảm biến này và nó đã chạy này. Đấy, nó phát xung đấy. Đấy các bạn nhìn này. Tít đấy. Còn khi nhấc nồi này, nhấc nồi ra nó sẽ chạy bình thường nhá. Bấm nấu này. Đấy, nó ngắt luôn đấy. Mình cắm trực tiếp nhá. Có thể nó cắm trực tiếp và chết sò này. Nhưng mà mình vẫn thử cho các bạn xem nhé. Chọn nấu nhanh này. Bấm nấu này. Chưa để ăn. Đấy, đã ăn dòng này. 1200W này. 5,6 này. Các bạn nhìn đồng hồ đây này. Đấy, thế con này là lỗi vì xử lý rồi các bạn nhé. Đấy, con này giờ mình phải kiếm cái khiển khác mình thay thôi. Chứ con này chết vì xử lý rồi. Tại sao mình quyết mình nói là chết vì xử lý. Vậy như mình kiểm tra đấy. Nhưng mình kiểm tra thì khả năng là do cái phần quạt này. Đấy, nó xông lên, có thể do bác thợ trước cái đấu cái phần này nó xông lên này. Hoặc là do cái phần chết công suất nó đánh ngược lại nhá. Đấy, mình đã test đấy. Là nó tít đấy. Là chết vì xử lý rồi. Vì cái bo này mình xử lý rất là nhiều cái lỗi tít đấy rồi. Nó lỗi chân chip này các bạn nhé. Vậy là con này lỗi vì xử lý nhé các bác nhé. Nó bị tập cái phần kể cả chập cái chân này ra cái IC nhớ này. Đấy các bạn nhìn này, mình đo trở kháng cho các bạn xem nhé. Để thông mạch đi, đo trên IC nhớ này. Đấy, thông ấy. Chân 8 với chân 6 thông với chân này 148 ohm này. Đấy. 147 ohm này. Lỗi trở kháng nó lỗi đấy. Lỗi này nên là không phải cứ lên màn hình nhá. Là màn hình là không lỗi, vẫn bấm bình thường nhá. Tất cả các chức năng bình thường nhá. Nó chỉ mất cái phần điều khiển xung ấy. Lệnh kích xuống IGBT ấy. Nó bị lỗi nhá. Tại sao mình không đo kiểm tra cái này? Tại vì mình sửa rất là nhiều cái lỗi này rồi. Lỗi này nó cũng tương tự với cái lỗi C11 đấy các bạn ạ. Nó lỗi chân chip này. Còn các bác nào mà các bác nào có muốn có thời gian tự đào thì cứ đào thoải mái nhé.
nó đã lỗi là em đã từng phải nhổ cái vi xử lý ra, em nhấc con vi xử lý ra, em lại nhấc con vi xử lý vào. Có trải nghiệm mà nhiều lần rồi chứ không phải là một lần để em đưa ra kết luận nha. Nên là các bác mà có dính phải thì có cái bo để test như là em ấy thì nó sẽ đỡ mất thời gian đấy. Ngay đầu video các bác mà xem thì các bác sẽ thấy được em dự đoán ấy, nó có thể chết khiển đấy. Còn nếu mà em test luôn từ khiển ngay từ đầu thì các bác sẽ cũng không có cái trải nghiệm là lỗi pin này đâu, hàn là không đúng đâu. Đấy, nên nhiều khi là em có đủ đồ để em test luôn cho bác xem ấy. Nhiều bác làm video cũng thế, có những cái mình làm quen thì mình bỏ ra, mình nhìn cái bệnh thế mình thay thạch anh thế là nó xong rồi, không phải mày mò mất thời gian. Đấy, như con này thì bo công suất này là em test rồi, em xử lý phần các khối này, xử lý lại nó đã ok đấy. Dòng nó thì con này nó hơi cao một chút nhá, dòng thực ra cái bác này chỉnh nó hơi cao một chút này, em vẫn cứ để zin đây, hơi cao một chút thì cái lấu nó sẽ dễ phì hơi hơn nha. Còn thực tế cái lồi zin này nó không ăn đến 1.200W đâu, 1.100, 1.200 đâu. Con này chỉ ăn chỉ 1 kg thôi. Các bác mà theo dõi cái lồi zin từ đầu đến cuối, các bác nấu cái chu trình này, lồi nấu từ đầu đến cuối thì các bác sẽ biết là cái công suất của ăn của nó nhá, khi nào nó đạt đỉnh bao nhiêu nhá. Còn cái này là để dòng nó hơi cao này. Còn về cái vấn đề về chuyển điện nó có bền hay không thì sẽ có một cái thời gian nào đấy em sẽ làm cái video nó hoàn chỉnh hơn. Cái phần này thì video nó cũng khá là dài. Đấy, các bạn thấy ấy, sửa nó cũng mất khá thời gian này. Em đâu đó mà em quay em cũng ước tính nó cũng khoảng gần 1 tiếng đấy. Còn nếu làm thực tế thì em mất nhiều thời gian hơn thế nha các bác nhá. Đấy, em sẽ có cái video xử lý lại một cái lồi đã chuyển điện 220 khác nha. Các bác có thể đăng ký kênh và theo dõi để xem được cái video đấy nhá. Cảm ơn các bác đã xem nhé. Nhớ like và đăng ký kênh cho em nhé. Cảm ơn mọi người nhé.